sở hữu ngoại hình sáng giá cùng phong cách cùn ngầu cá tính, Jin Lee luôn chiếm trọn spotlight khi xuất hiện trước công chúng. Qua đó, fan cũng được dịp lật lại ký ức với những hình ảnh thời mới chân ướt chân ráo, vào nghề. Hành trình thay đổi từ cô nàng tóc dài nhu mì đến hình tượng cá tính khiến netizen thích thú. Quen với hình ảnh một Jin Lee có tính cách lẫn gu thời trang mạnh mẽ, nhiều người phát hoảng khi nhìn lại khung cảnh ca sĩ diện tà áo dài trắng thướt tha. Ngoại hình thời đó của giọng ca người mình yêu chưa chắc đã yêu mình, khá nhỏ nhắn nên khi mặc trang phục truyền thống lại vừa vặn. Tuy nhiên, mái tóc ngắn ngang vai uốn nhẹ phần đuôi và nhuộm màu vàng sáng khiến Jin Lee bị dìm hàng. Thời điểm sự nghiệp vừa chớm nở ca sĩ sinh năm 91, đã ưa chuộng phong cách thời trang men's wear với áo vest dáng ôm có cầu vai đứng. Gương mặt mang đường nét đậm chất tomboy nên Jin Lee được nhận xét rất phù hợp với tính cách của mình. Dù lúc đó giọng ca sao người ta nỡ làm mình đau vẫn còn để tóc dài qua vai. Sau 10 năm tích cực hoạt động trong ngành giải trí, Jin Lee cũng gặt hái được khá nhiều thành công, cũng như nhận lại sự yêu mến, tin tưởng từ fan. Ca sĩ cũng định hình rõ ràng tính cách của bản thân không chỉ qua các sản phẩm âm nhạc mà còn ở phong cách ăn mặc. Theo đó, cựu thành viên nhóm X5 thường chiêu đãi dân tình những outfit cuốn hút từ sơ mi free size, trang phục thể thao năng động, cá tính với nhiều gam màu ấn tượng. Thay đổi hoàn toàn về diện mạo cũng như phong cách thời trang, Jin Lee nhận lại điểm cộng từ đông đảo netizen. Nhiều người nhận xét gương mặt và thần thái của ca sĩ rất phù hợp với vẻ ngoài mới mẻ này. Thậm chí, dù tạo hình tóc dài để thực hiện shoot ảnh nghệ thuật, giọng ca nơi con tim yên bình cũng phô diễn được nét mặt unisex thương hiệu. Ca sĩ còn có lần khoe khoảnh khắc đi biển và diện áo ba lỗ màu đen, cùng quần short thun họa tiết hoạt hình. Điểm nhấn chính là thần thái côn ngầu của Jin Lee khiến nhiều chị em ngã gục.